Xin chào tất cả mọi người. Như các bạn cũng biết, ở trên kênh YouTube của mình thì có một dòng video có tên là Study with me, hay còn gọi là học cùng với mình. Đây là một cái dòng video rất là phổ biến của nhiều bạn trẻ mà yêu thích cái sự học tập và làm việc như mình. Thì cơ bản cái video này nó chỉ là bạn ngồi xuống và bạn làm một công việc gì đấy, ví dụ như là đọc sách này, làm việc này, edit video, là vẽ tranh chẳng hạn. Thì cái người xem người ta sẽ có cảm giác gần gũi, có cái người đồng hành để tạo động lực cho người ta làm việc, học tập hiệu quả hơn. Mình rất là thích cái ý nghĩa nhân văn của cái hình thức này. Cái thứ hai là đối với người làm nội dung ấy, thì nó cũng có rất nhiều lợi thế, bởi vì là mình chỉ cần quay video song song với việc mình đang làm cái gì đấy. Thế nhưng mà để mà làm được một cái video Study with me mà nó vừa có tính thẩm mỹ, truyền cảm hứng cho người xem, mà lại vừa làm được việc cho mình, nó là một cái không hề dễ. Trước hết, để làm một cái video Study with me thì nó thường có 4 bước. Thứ nhất là lập ý tưởng, thứ hai là học tập và ghi hình, bước thứ ba là dựng video, tức là biên tập, và bước thứ tư là xuất file và upload video. Đối với bước đầu tiên là bước làm ý tưởng á, thì có rất nhiều người nói là ngồi học thì có cái gì mà làm ý tưởng. Thế nhưng mà để sản xuất ra một cái video như vậy thì cũng có yêu cầu cái sự chuẩn bị ý tưởng từ ban đầu. Bạn sẽ học trong bao lâu? Ghi hình quá trình học ở đâu? Ở góc nào trong nhà của bạn? Hay ở đâu ở ngoài trời? Trong quán cà phê công cộng? Hay là ở nhà một ai đấy? Bạn có ghi hình mặt của mình hay không? Hay chỉ quay sau lưng hoặc zoom vào bàn tay của mình khi làm việc hay thôi? Bạn có ý tưởng quay nào đặc biệt không? Ví dụ quay theo chương trình Pomodoro, quay trời mưa, quay bình minh, quay hoàng hôn. Tức là có một số cái quyết định ấy, mình cần phải quyết định từ ban đầu. Thì mình xem là mai mình ngồi học ở đâu, mình sẽ quay cái video như thế nào để cho nó đặc biệt, để cho nó thú vị, để cho nó tốt được cả cho mình và cho người xem nữa. Thì sau khi mà mình đã chốt được ý tưởng rồi thì mình sẽ cần phải set up, tức là mình sẽ phải thiết kế cái góc quay như thế nào cho phù hợp nhất. Ví dụ bạn thử nghiệm quay ở hướng nào, ánh sáng chỗ đó có tốt không, bàn ghế bối cảnh như thế nào, đồ đạc giấy tờ mình nên để ở đâu để không khuất tầm mắt người xem, mình để góc máy ở chỗ nào để vừa tốt cho người xem lại vừa tiện cho mình khi học. Đôi khi để có góc máy quay tốt sẽ cần thử nghiệm khá nhiều. Vì vậy nếu có hai người, một người ngồi học thử và một người set up máy quay thì sẽ tiện hơn rất nhiều. Nếu chỉ có mình bạn vừa là người học và vừa là người quay thì mình có thể ấn nút ghi hình, sau đó ngồi vào chỗ học thử, rồi trở lại xem cái hình ảnh mình vừa quay, cái vị trí đã ổn chưa. Sau đó mình chỉnh sửa dần, thì nó cũng không có ảnh hưởng nhiều quá, nhưng mà sẽ tốn thêm thời gian. Ở cái bước đầu tiên này thì mình cũng có một số kinh nghiệm xương máu để trở thành lời khuyên cho các bạn. Thì lời khuyên đầu tiên là mình không nên quay những cái video Study with me này trong khi mà mình quá căng thẳng. Ví dụ như là cái deadline hạn nộp ngay lập tức này, hay là mình ngày mai phải đi thi chẳng hạn. Thì nếu mà mình ở trong cái tâm trạng căng thẳng như thế thì cái hình ảnh của mình nó cũng rất là khó chịu ấy. Ngoài ra cũng không nên quay khi mà bạn có vấn đề về sức khỏe. Ví dụ như là có một thời điểm mà mình quay cái video Study with me mà mình bị dị ứng ấy, mình cứ một chút lại hắt xì thì mình phải cắt những cái cảnh đó đi. Nó khiến cho cái quá trình mà dựng video của mình sau này nó rất là mất công. Mục tiêu của mình ấy là làm sao đó trong cái quá trình mình học vậy, mình học được một cách là nó trơn tru nhất. Đấy, thì nó vừa cho mình tập trung học tập, nó lại vừa giúp cho mình có một cái đoạn dài video mình học mà không cần phải chỉnh sửa gì nhiều. Lời khuyên thứ hai là trước khi mình ngồi vào bàn học thì mình nên để ý là dọn dẹp lại cái khu vực học tập của mình, bỏ đi những cái dây dợ này, rồi là những cái thứ mà sách báo tạp chí mà nó không liên quan đến việc học, khiến cho mình phân tâm khi mình học. Và thứ hai cũng khiến cho cái người xem của mình, người ta phân tâm, người ta trong cái hình này là cái gì, cái dây nó dẫn đến đâu chẳng hạn. Mình cố gắng là có một cái không gian làm việc nó tối giản nhất và nó tập trung nhất vào cái việc học. Lời khuyên thứ ba, nếu bạn nào mà quay theo chương trình Pomodoro như mình ấy, tức là mình sẽ học tập và làm việc trong khoảng thời gian dài, khoảng 25 đến 50 phút, sau đó thì mình nghỉ 5 đến 10 phút. Thì nếu mà bạn quay như vậy á, đối với mình ấy, thì mình quay liền những cái khoảng thời gian mình học một thể. Sau đó thì mình mới quay những cái khoảng thời gian nghỉ. Ví dụ như khoảng thời gian học thì mình cứ ngồi học thôi. Còn khoảng thời gian nghỉ thì nó có thể làm một cái hình tĩnh nào đấy, hoặc là mình quay khoảng trời mưa chẳng hạn. Sau đó thì khi mà mình dựng video thì mình sẽ ghép vào. Như vậy nó đỡ tốn thời gian hơn. Mình cứ quay học một lượt rồi sau đó mới quay cái khoảng nghỉ, nếu các bạn quay theo nghỉ và học Pomodoro giống như mình.
Bước thứ hai là học và ghi hình. Cái bước này chỉ đơn giản là vậy thôi. Bạn ngồi xuống học và bạn ấn nút ghi hình. Thế nhưng mà để có thể quay được dài ấy, và đảm bảo là cái góc quay nó không bị ảnh hưởng. Ví dụ như là mình ngồi học mình nhập tâm quá mà mình che đi cái camera chẳng hạn, thì cũng không tốt cho người xem của mình. Nhưng mà nếu mình lúc nào mình đang học mình lại ngó vào camera để xem mà cái khung hình có ok không ấy, thì nó ảnh hưởng đến cái việc học của mình. Thế do vậy mình có thể chia sẻ một số cách có thể giúp cho bạn quay hiệu quả hơn trong quá trình học. Thứ nhất, bạn cần để camera ở chế độ manual focus, hay còn gọi là lấy nét thủ công, để lấy nét vào mặt hay vào một điểm nào đó bạn muốn, thay vì auto focus hay còn gọi là lấy nét tự động. Vì khi học bạn sẽ di chuyển trong quá trình học, nhìn lên ngẩng xuống hay là viết bài. Do vậy nếu mà mình để cái chế độ lấy nét tự động thì máy quay sẽ tự lấy nét liên tục, chỗ mờ chỗ rõ rất khó chịu cho người xem. Thứ hai, bạn cần biết rõ dung lượng quay liên tục trong máy của mình. Ví dụ như con máy của mình là Canon M50 thì có thể quay khoảng 30 phút liên tục là tự động tắt. Nhưng cũng có những máy camera khác chỉ cho quay liên tục 10 đến 15 phút thôi. Do vậy, đôi khi mải ngồi học mà không để ý thì máy sẽ tự tắt lúc nào mình không biết. Do đó, nếu bạn cần quay lâu hơn thời gian mà máy của mình cho phép, bạn cần đặt đồng hồ để nhớ ấn nút quay trở lại cho ghi hình tiếp tục. Để tránh sao nhãng trong quá trình học, mình khuyên các bạn nên có clicker hay còn gọi là những cái remote để mình có thể điều khiển từ xa để cho máy bật và tắt. Hoặc nhờ ai đó vào check lại cho mình trong quá trình quay để mình có thể tập trung vào việc học mà không phải để ý quá nhiều trong quá trình quay. Thứ ba, bạn cần chuẩn bị thẻ nhớ với dung lượng và pin đầy đủ. Mình dùng thẻ nhớ với dung lượng khá lớn từ 125GB trở lên để đảm bảo trong quá trình quay không bị hết dung lượng. Và mình dùng một cái pin giả hay còn gọi là dummy battery cắm trực tiếp vào nguồn điện để trong quá trình quay không phải dừng lại để thay pin. Do vậy nếu bạn càng chuẩn bị được kỹ lưỡng phần kỹ thuật từ ban đầu sẽ giúp cho quá trình quay của mình được trơn tru hơn rất nhiều và bạn vẫn có thể tập trung vào cái việc học của mình. Bước thứ ba là dựng video. Thì sau khi đã quay hàng giờ đồng hồ vừa quay vừa học rồi thì mình sẽ đổ những cái cảnh quay của mình vào một cái hard drive là cái ổ cứng di động này, và mình sẽ biên tập trực tiếp trên cái ổ cứng di động này. Thì mình sử dụng cái phần mềm biên tập Final Cut Pro 10. Các bạn có thể Google cách làm sao để biên tập ở trên hard drive sử dụng Final Cut Pro 10 là cái cách mà mình đang làm. Tuy nhiên không chỉ riêng cho Final Cut Pro 10 mà các phần mềm khác, mình tin rằng các bạn cũng có thể biên tập bằng cách này. Thì sau khi mình đã có tất cả những cái cảnh quay ở trong hard drive rồi thì mình sẽ bắt đầu biên tập nó. Thì đây là một cái file mà mình đã biên tập hoàn chỉnh. Thì mình sẽ chỉ cho các bạn từng layers một nhé. Cái layer đầu tiên là cái layer ở giữa là những cái cảnh quay chính của mình. Thì các bạn có thể thấy là nó đều là cái cảnh quay mình đang ngồi học thôi. Ngoài ra thì có cái khúc giữa này, ví dụ như là khúc nghỉ thì mình cũng quay một cái cảnh quay có cái khúc nghỉ đấy, thì mình cũng chỉ để nó chạy thôi, rất là đơn giản. Cái phần quan trọng thứ hai không kém đấy là phần nhạc. Các bạn có thể thấy phần nhạc màu xanh lá cây này ở phía dưới. Có rất nhiều bạn làm video Study With Me không có nhạc nền mà chỉ có tiếng bạn đang học và đang viết, đang dở trang sách thôi. Nhưng mà đối với mình ấy thì mình luôn luôn làm nhạc nền, bởi vì bản thân mình nghe nhạc khi mình học, cho nên là mình cảm thấy rằng là nếu một cái video của mình không có nhạc nền thì nó rất là khó để mình có thể tập trung, chỉ là cá nhân của mình thôi nhá. Khi mà mình không làm nhạc nền ấy thì cái không gian của mình phải yên tĩnh tuyệt đối, thì mình phải ở nhà một mình rồi mình hoàn toàn là mình tĩnh thì mình mới lấy được cái âm thanh như thế. Mà thực ra mình làm việc ở nhà cùng với chồng của mình và đôi khi có con của mình nữa, do vậy là rất là khó để mình quay một cái video mà nó tĩnh hoàn toàn, là không có nhạc nền mà nó chỉ có tiếng động bình thường thôi. Do vậy là mình thường xuyên để nhạc nền. Video nó dài như thế cho nên cái nhạc nền này nhất định các bạn phải sử dụng cái nhạc có bản quyền. Và tất cả những bài nhạc mà mình đã từng sử dụng trong tất cả các video Study With Me và tất cả những video khác ở trên kênh The Present Writer mình đều lấy từ Epidemic Sound. Điều mình thích nhất ở Epidemic Sound là sau một thời gian mình sử dụng thì họ sẽ gợi ý cho mình những cái bài nhạc mà phù hợp với kênh của mình. Nếu mà mình thích thì mình có một số lựa chọn. Ví dụ như là mình có thể download full mix này, hoặc là chỉ có phần melody riêng này, hoặc có thể có phần instrument riêng, có phần bass riêng, có phần trống riêng chẳng hạn. Như thế rất là tiện cho những người mà làm một cái video mà chỉ cần có những cái string nhạc riêng á, rất là tiện. Thứ hai, nếu mà mình cảm thấy cái style của cái bài này nó phù hợp rồi nhưng mình không thực sự thích cái bài này thì mình luôn luôn có thể ấn chọn cái tương tự. Hoặc là nếu mà mình cảm thấy cái list này không phù hợp thì mình luôn luôn có thể ấn nút refresh để Epidemic Sound họ chọn lại cho mình một cái playlist khác
cũng phù hợp với mình. Nếu các bạn thích những bài nhạc mình chọn ở trên kênh của mình thì mình đã có hẳn một cái playlist mình từng cộng tác với Epidemic Sound để thực hiện cái playlist này hoàn toàn miễn phí cho cộng đồng. Thì bạn có thể lên đây nghe những bài nhạc của mình và download. Một khi các bạn đã có tài khoản trên Epidemic Sound thì toàn bộ những cái video của mình hay là những cái podcast, TikTok, Facebook, Instagram của mình mà sử dụng nhạc này thì hoàn toàn được miễn trừ bản quyền, mình không phải lo lắng. Thì cái dịch vụ tuyệt vời này tất nhiên nó đi kèm với một khoản phí, nhưng mà rất là may mắn là thường xuyên họ có những cái đợt dùng thử miễn phí. Mình sẽ để đường link ở phía dưới cho các bạn tham khảo để các bạn quan tâm đến âm nhạc của Epidemic Sound. Ok, vậy bây giờ mình sẽ trở lại cái phần timeline này. Thì ngoài phần video chính, phần nhạc thì còn có 2 phần nữa mà mình thường hay làm cho video của mình nhưng mà không phải là bắt buộc. Phần thứ nhất là cái dòng chữ ở phía dưới có tên là Pomodoro, là cái phương pháp mà mình sử dụng, tức là ví dụ 25 phút học, 5 phút nghỉ hoặc là 50 phút học, 10 phút nghỉ chẳng hạn. Thì mình sẽ có ghi Pomodoro số 1 ở đây là cái khúc học đầu tiên này. Sau đó mình sẽ nghỉ 5 phút là cái thời gian break đầu tiên này. Sau đó là Pomodoro thứ 2, thứ 3, thứ 4, cứ như vậy. Thì đấy là cái phần mà mình thích, bởi vì mình muốn nói với các bạn khán giả rằng là đây là cái hiệp đầu tiên của Pomodoro. Cái phần thứ hai là một cái plugin về thời gian mà mình có mua để mình cho vào đây. Thì khi mà cái plugin này mình chạy thì nó sẽ tính thời gian cho bạn để xem là 25 phút đã hết chưa, 50 phút đã hết chưa, 5 phút nghỉ, 10 phút nghỉ đang đến đâu rồi. Thì nếu mà trong trường hợp mà bạn tự hỏi thì có thể nhìn lên cái video là biết là mình đang học như thế nào, và các bạn có thể học đúng y hệt giờ giống với mình. Hiện tại là tổng thể toàn bộ cả một cái video, cả một cái quy trình ở đây các bạn có thể thấy rằng là một cái video của mình là 2 tiếng. Có những cái layers, những cái lớp như thế, và mình cắt ghép những video như thế để tạo ra một cái video Study With Me. Bước cuối cùng là xuất và đăng video. Như mẹ nói, xuất cái video này thì nó sẽ tốn thời gian hơn khá là nhiều, bởi vì là cái dung lượng nó dài. Thế thì ngày xưa ấy, khi mà mình mới làm cái video Study With Me lần đầu tiên ấy, thì mình có một cái máy rất là cũ là MacBook Air đời 2013. Do vậy là mình có nhớ là khi mà mình xuất cái video này, cái máy cứ chạy suốt ấy, phải đến 10-12 tiếng thì nó mới xong được cái video. Mình thấy cực kỳ bàng hoàng, và mình phải để máy chạy cả đêm. Do vậy là ngay sau cái video Study With Me đầu tiên ấy, mình đã phải quyết tâm đầu tư trở lại cho kênh The Present Writer bằng cách mua một cái MacBook mới, chính là cái máy MacBook này đời 2021, có cái chip M1, M1 thì nó chạy nhanh hơn rất là nhiều. Sau khi video được xuất thành công rồi thì mình sẽ làm công đoạn cuối cùng là upload lên trên YouTube. Bởi vì video lại rất nặng cho nên là cái thời gian upload trên YouTube nó cũng khá là dài. Thì bản thân mình thường chạy một cái video ở nền ấy để cho YouTube biết là mình vẫn đang sử dụng, mở cái chương trình này, và để cho cái quá trình upload của mình nó được suôn sẻ hơn chứ không bị ngắt giữa chừng. Thì sau khi mà bạn đã upload được lên như thế này rồi thì cái việc duy nhất mình phải làm là thay đổi cái thumbnail ở đây để cho nó sáng sủa hơn, nó thu hút người xem hơn. Và mình thêm một số cái thông tin vào phần miêu tả. Ví dụ như mình thêm thông tin đây là cái video này như thế nào, rồi là âm nhạc mình lấy ở đâu, và ví dụ như có cái thông tin nào về dựng phim, credit và những cái thông tin khác thì mình sẽ bỏ ở đây. Vậy đấy là toàn bộ quy trình để đưa một cái video Study With Me từ ý tưởng cho đến khi upload thành công. Thực ra thì cái dòng video này không phải là cái dòng video mà có tỷ suất người xem cao ở trên kênh của mình, và làm nó thì cũng khá là mất công. Đấy. Thế nhưng mà mình lại rất là thích làm cái dòng video này, bởi vì là nó cũng khiến cho mình tập trung hơn, giúp cho mình có động lực học tập hơn, và quan trọng hơn cả là kết nối được với những bạn khán giả mà cũng có cùng đam mê học tập và làm việc chăm chỉ như mình. Và mình cảm thấy rằng là qua cái quá trình mà mình làm cái video học của mình này thì các bạn cũng thấy được rằng là đằng sau những cái thành công, đằng sau những cái mà mình làm được hay là những cái thành quả của mình ấy, nó là rất nhiều giờ mình ngồi học, rất nhiều giờ mình có thể biến thành cái video Study With Me. Thế do vậy là mình sẽ vẫn tiếp tục làm những cái dòng video này, và mình cũng hy vọng sẽ có nhiều hơn nữa những dòng video thế này bên cạnh những cái video vlog, giải trí hay là thư giãn khác. Cũng với tinh thần học ứng dụng ở trên kênh của mình, nếu bạn thấy bất kỳ giá trị nào từ việc xem video này, hãy comment phía dưới cho mình 3 điều thú vị bạn học được, 2 điều bạn cần làm ngay và 1 điều bạn cần bỏ ngay. Và mình hy vọng sẽ gặp lại bạn ở trong video tiếp theo. Bye!